Hello, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Heo Sữa Luộc. Tập lần trước thì tụi mình đã đi thăm sở thú mỡ, đi gặp những cái em gấu, em hươu đồ rất là dễ thương ha. Thì chiều hôm đó thì tụi mình đã thuê trước một cái căn RV để tụi mình ở lại vì đường về khá là xa. RV là nó kiểu như là cái nhà di động á, thì người ta thường là móc vào cái xe hơi, người ta kéo lên rừng hay ra biển gì đó người ta ở lại, và nó sẽ có đầy đủ tiện nghi luôn. Thì cái khu này á, nó mua nhiều cái RV người ta để đó để cho người ta thuê giống như là khách sạn vậy đó. Mời các bạn cùng trải nghiệm với tụi mình nha. Ok, tụi mình tới được cái AV của tụi mình rồi nha. AV nhìn cũng bự á. Để coi coi nó bên trong ra sao nha. Sạch sẽ nha. Ồ. Đâu đây? Có bếp nè, Ừ. có lò nướng nè, Đây có bếp. rồi Lò nướng, microwave. sống, Wow, chén dĩa đầy đủ luôn. Bát rửa chén. cái này là cái thớt nè, đúng không? Cái thớt. Để đây xong rồi dỡ cái này ra là cái thớt, giấy rồi dao đồ đây. Tủ lạnh. Trời ơi. Ủa, tủ lạnh nó để sẵn đồ ăn cho mình luôn kìa. Có đồ ăn nè. Hả? Có hành ngò. Có salad. Kim chi. Trời ơi. Chủ này cũng là người châu Á hả ta? Có sữa bò Đại Hàn nữa. Trời. Cái hell? Và biết mình cần nào có diet Coke nữa nè. Cam nữa nè. Ồ, cam luôn. Cam. Trời ơi, khu này chu đáo quá vậy ta. Thôi, rồi lời quá nha. 160 vậy là quá. Đúng rồi, book 160 quá được rồi. Recommend nha mấy bạn. Tivi luôn nè. Đây là Có nồi luôn nè. Nồi. Rồi có tivi. Đi vô đây. Đây là phòng tắm. Đâu? Phòng tắm là có Phòng tắm. nè. Rồi cái này là Bồn rửa mặt ở đây. Bồn rửa mặt đây. Có cái toilet rồi phòng tắm luôn. Đây phòng tắm này, phòng tắm có xà bông này nữa. Đây là toàn cảnh ngôi nhà của tụi mình tối nay nha. Ở đây thì có 2 cái giường queen rất là rộng, đủ cho 4 đứa ở. Bây giờ trong lúc nghỉ ngơi 2 đứa thì chơi game, còn một người thì ngồi biểu diễn văn nghệ, một người thì ngồi thưởng thức. Anh ấy hát rất là hay luôn. Nếu các bạn sẵn sàng thì chuẩn bị nghe nha, còn nếu không muốn thì tắt loa trong vài giây sắp tới. Mời các bạn nêu cảm nghĩ ở phần bình luận nhé. Sau khi ngủ một giấc lấy lại năng lượng thì tụi mình đi bộ vòng vòng khu này để coi thử là nó có gì hay nha. Không khí thì mát mẻ, thậm chí là hơi lạnh một xí, mình phải mang đồ ấm nè. Ở đây mình nể nhất là hàng cây này nè. Tụi mình cứ suy nghĩ không biết là người ta phải bỏ ra bao nhiêu năm để trồng cái hàng cây này để mà có được cái hàng cây cho cái chỗ kinh doanh này ha. Hay là người ta có thể mua cái cây lớn sẵn về người ta trồng lên cũng được nữa. Cái dãy của tụi mình thì nó không có cái view núi đẹp nha. Tại cái RV mà tụi mình mướn là nó chỉ cho 4 người ngủ. Còn mấy cái RV ở phía mà cái view đẹp này là những cái RV lớn hơn, nhiều tiền hơn. Nên là nó có cái chỗ nhìn ra núi rất là đẹp. Mình cũng hơi tiếc tại vì mình không biết cái này. Không thôi thì mình rủ thêm vài người nữa đi, vừa đông vui mà vừa có view đẹp nữa. Hai đứa mình thì khóa đi bộ ha. Vừa đi bộ vừa nói chuyện xàm vừa tâm sự nữa. Các bạn có muốn nghe thử là tụi mình đang tâm sự gì không? Giả đò chỉ rồi. Ừ.
Mặt trời sắp lặn rồi, bây giờ tụi mình về đây đánh thức hai đứa này dậy và nhóm lửa chuẩn bị đồ ăn tối nha. Tối nay thì tụi mình sẽ ăn sườn bò Đại Hàn nướng, ăn với cơm và kim chi. Ăn đơn giản vậy thôi nhưng mà rất là ngon. Trời lạnh ăn cái gì cũng ngon hết các bạn. Ăn xong thì tụi mình ngồi hàn huyên bên đống lửa ha. Là mình nhớ lại kỷ niệm hồi xưa đi cắm trại quá. Nhưng mà lúc đó thì tụi mình không ngồi nhưng mà bị thầy cô bắt nhảy tưng tưng xung quanh đống lửa. Và ngồi chơi một chút thì tụi mình được nghe bà kể chuyện đó nha. Ngày xưa có hai anh em nhỏ, mẹ mất sớm, hai anh em phải sống với người bà. Ít lâu sau người bà cũng bệnh nặng qua đời, để lại của cải cho hai anh em. Người anh dành hết của cải để lại cho người em một căn nhà nhỏ và một cây khế. Và với số tiền mà người anh đã tham lam kiếm được, người anh đã gây dựng sự nghiệp của mình để trở nên giàu có. Và sau khi giàu có thì người anh nhận ra rằng là cuộc sống này không phải là giàu có là sẽ có tất cả, nên người anh đã quyết định đi tu. Và người anh lấy pháp danh là Trần Quyền Trang. Còn người em, trở lại với người em thì hàng ngày lên núi đốn củi, sống cùng người vợ qua ngày. Và một hôm thì người em tới mùa khế, thì người em đang hái khế thì bỗng nhiên gió kéo tới, một con chim khổng lồ bay tới ăn khế của người em. Người em nói: chim, mình đi chim, nhà tao chỉ có mỗi cây khế, mày ăn rồi lấy gì nhà tao sống. Con chim vừa ăn vừa nói: wow, chiếc hoàn khế, give tree go, mai túi tree gan, đinh theo mà đừng. Wow. Thế là người em không hiểu gì hết, tại người em làm gì biết tiếng Anh. Trời ơi. Gì kêu. Sau đó người em tức quá, liền lấy khế chọi chim. Con chim quá hung hăng, liền mổ gãy cánh tay của người em, và người em cụt cánh tay. Và người em buồn bã, người em phải té xuống và nhập viện, nhưng mà vẫn cứu được mạng. Và người em quá buồn bã nên người em đã trốn vợ lên núi để tu luyện võ công. Và sau này người em với biệt danh là Dương Quá. Và sau này thì con chim cũng hối hận, con chim cũng bay lại để xin lỗi người em. Và con chim khi mà bay xuống thì con chim nói là thật ra con chim chính là Gao Vàng, đại bàng tung cánh. Con chim đã truyền hết võ công của Gao Vàng cho Dương Quá, và từ đó Dương Quá và con chim, người em và Dương Quá là con trai Quá đó, là con chim đi tung hành. Sau khi tung hành được một thời gian thì người em và con chim đã gặp lại người anh, lúc này cũng là Đường Tam Tạng. Và Đường Tam Tạng thì cũng cùng năm thầy trò đang đi thỉnh kinh. Thì hai anh em cũng ngồi lại nhậu với nhau. Xong rồi nhậu thì hai anh em gặp ba người đi ngang, và ba người này đang kết nghĩa huynh đệ. Và ba người này chính là, các bạn cũng biết là ai rồi, đó chính là Lưu Bị, Dương Lễ và Tôn Ngộ Không. Sao mấy cái thời nó gọn cho con. Các bạn ơi, các bạn hãy nêu cảm nghĩ của mình về cái câu chuyện mà bà vừa kể nha. Riêng mình á, mình thấy câu chuyện rất là lạ luôn. Nhưng mà được cái là nó cho mình những cái trận cười là sảng khoái. Nhờ đó mà tối đó ngủ rất là ngon. Còn tới khi mà bà kể chuyện ma thì mình chạy mất dép. Mình không có ngồi đó nữa. Ngồi chơi một lúc lâu thì tụi mình đi dọn dẹp và tắm rửa. Cái phòng tắm ở cái RV á, thì nó dùng cái nước nóng ở trong một cái bình. Thì bình này có giới hạn thôi. Mỗi người sẽ tắm được khoảng 5 đến 7 phút. Và sau mỗi lần tắm á, thì phải đợi khoảng 20 phút thì nước nó mới nóng đủ trở lại để cho người tiếp theo tắm. Nhưng mà có cái nhà tắm chung ở gần cái khu tiếp tân á, thì cũng rất là sạch sẽ nên tụi mình chia ra bớt. Thì nhờ đó ai cũng tắm rửa xong để chuẩn bị chơi cái trò tiếp theo, đó chính là tiến lên.
đi đâu chơi mà không cái bài tiếp lên không phải là người Việt Nam. Ham chơi là vậy đó, nhưng mà thực sự ai cũng rất là đuối rồi vì đi cả ngày hôm nay. Bây giờ tụi mình sẽ đi ngủ nha. Bye bye. Good morning. Chỗ này cách nhà mình 3 tiếng, thì có được gọi là sáng thức dậy ở một nơi xa không ta? Mà kiểu sáng ngủ dậy nắng chiếu vào cửa sổ rồi nhìn ra cũng có view đồ này nọ, cũng sảng khoái lắm nha các bạn. Sau khi đi bộ hết khít trời thì tụi mình về chuẩn bị đồ ăn sáng và dọn dẹp cho điểm đến tiếp theo nha. Bây giờ chúng mình đã ăn sáng nha các bạn. Có một chút đồ ăn dư tối hôm qua, ăn mì gói với lại kim chi và trứng và có nấm nữa. Hấp dẫn chưa? Ăn sáng xong thì tụi mình dọn dẹp để đi đến địa điểm tiếp theo nha. Đây là một cái con suối rất là dễ thương và cái cung đường đi đến đó cũng rất là đẹp. I've said this a million times. You're no good for me. I should say goodbye. But your voice is my lullaby. And your kisses are something I can't deny. Is it right? Bây giờ tụi mình đang đi tới một cái khu dã ngoại mà có suối nha. Trời ở ngoài thì hơi nắng nóng nhưng mà đi tới gần khu suối là thấy mát mẻ liền. Giờ tụi mình đi ôn lại kỷ niệm ha. Không biết có ai hồi nhỏ trốn cha trốn mẹ đi tắm sông tắm suối không? Mình là có đó. Đây là lần đầu tiên mà mình đến con suối này nhưng mà mình rất là thích luôn. Tại vì ở đây có rất là nhiều bóng mát và cảnh cũng đẹp nữa. Nhiều gia đình đó, người ta đem con cái tới đây để cho tụi nó chơi tắm suối, đem đồ ăn đồ uống, đem bạt, đem ghế, đem võng tới để mà ngồi thư giãn, nghe nhạc. Mình cũng rất là thích luôn. Nhưng mà hôm nay thì mình không có sự chuẩn bị. Tại vì quyết định đến đây là bộc phát thôi. Tại vì nó nằm trên con đường đi về của tụi mình đó. Nhất định lần sau mình sẽ đem gia đình đến đây chơi. Vọt nước xong rồi bây giờ tụi mình ra ngoài cái khu vực picnic để ngồi ăn. Tại vì người ta có bàn ghế ngoài đó cho mình ngồi. Ăn xong rồi tụi mình xuất phát đi về luôn nha. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi chuyến đi lần này. Nếu mà các bạn muốn xem thêm những cảnh vật ở Arizona, những địa điểm cụ thể nào, các bạn có thể bình luận ở bên dưới. Tụi mình sẽ đi trải nghiệm và review cho các bạn xem. Nếu mà yêu thích thì hãy cho tụi mình một lượt thích và đăng ký nha. Hẹn gặp lại các bạn lần sau. Bye bye.